Nếu bạn nghĩ Apple, Microsoft hay Amazon là những tập đoàn giàu nhất thế giới thì xin lỗi nha, bạn vẫn còn non và xanh lắm. Vì có một tổ chức còn bá hơn nữa đấy. Để tôi bật mí cho mấy anh chị em một đế chế siêu bá đạo nhé. Đó là tập đoàn Vatican, một đế chế toàn cầu, miễn thuế, không cổ đông, không niêm yết, không kiểm toán độc lập, không minh bạch tài chính và đặc biệt là không ai dám đụng vào, vì ngay cả FBI cũng phải gãi đầu. Hả? Hàng nghìn tỷ đô trong tay, 1,4 tỷ con chiên khắp thế giới, bất động sản từ London tới New York mà vẫn khoác áo thánh thiện. Xin chào quý anh chị em trên khắp vũ trụ, chào mừng quay trở lại với kênh Nhất Thế Giới, nơi tôi bóc trần sự thật, không sợ ma, không ngán mafia, càng không ngại đối mặt với thần thánh nào cả, mà sẽ lột trần cả một đế chế tôn giáo, quyền lực và tiền. Hôm nay, chúng ta sẽ chui vào bên trong một tập đoàn tôn giáo quyền lực nhất trong lịch sử loài người. Tập đoàn Vatican, nơi không bán hàng, không IPO, không chia cổ tức, nhưng vẫn ôm trọn hàng nghìn tỷ đô, điều khiển cả một phần thế giới và quyền lực mềm thì phủ sóng từ Âu, Á, Phi cho đến Mỹ Latin. Nghe vô lý đúng không? Vô lý nhưng mà có thật. Nếu bạn tưởng Vatican chỉ là nơi để cầu nguyện, xưng tội và rửa tội, thì bạn đang nhầm to như tượng Chúa giang tay ở Rio de Janeiro rồi đấy. Vì phía sau những bộ áo lễ thánh thiện kia là cả một đế chế quyền lực mềm, truyền thông cứng, tài sản khủng và những bí mật đen tối đến rợn người. Nếu anh em thấy video này vừa sốc vừa thật, vừa buồn cười mà cũng hơi nhức đầu, thì đừng quên like nhẹ một phát, share mạnh tay cho bạn bè cùng vỡ não. Và đặc biệt là đăng ký kênh Nhất Thế Giới để không bỏ lỡ bất kỳ video bóc trần nào tiếp theo nha. Vatican, tập đoàn đầu tiên được Chúa bảo trợ. Vatican, nghe thì tưởng là thánh địa linh thiêng. Nhưng thực chất, đây là quốc gia duy nhất trên hành tinh mà ngành công nghiệp chính là tôn giáo. Đúng vậy, một quốc gia công ty mà giáo hoàng là CEO trọn đời, khỏi cần bầu cử, không minh bạch tài chính, không bị kiểm toán, mà vẫn điều hành cả một hệ sinh thái toàn cầu với hơn 1,3 tỷ khách hàng trung thành. Không niêm yết trên sàn chứng khoán, không cần quảng cáo, không bị cạnh tranh, nhưng vẫn giữ được thị phần linh hồn khủng nhất lịch sử loài người. Thánh thật chứ còn gì nữa. Vatican có gì mà ngon lành vậy? Nghe nè, hệ thống chi nhánh toàn cầu, gọi sang trọng là giáo phận, mọc khắp từ Hà Nội tới New York. Đội sale siêu đỉnh, linh mục, giám mục, hồng y, bán niềm tin ngon hơn cả quảng cáo iPhone. Wow. Thương hiệu bất tử, thánh kinh, quyền năng vĩnh cửu, ai dám cạnh tranh hả? Và đặc biệt, sản phẩm độc quyền không bao giờ hết đát, linh hồn, mua một lần, lo cả kiếp sau. Vì nó không bao giờ lỗi thời, không bao giờ hết hàng, không cần bảo hành. Vatican là quốc gia nhỏ nhất thế giới, chỉ 44 hecta, bé xíu như một khu biệt thự Vinhomes. Nhưng đừng bị kích thước đánh lừa. Đây là tập đoàn tài chính vĩ đại nhất lịch sử nhân loại. Từ văn phòng trụ sở ở Rome, họ quản lý hàng ngàn tỷ USD tài sản rải rác toàn cầu, từ bất động sản ở London, New York, đến cả cổ phiếu Apple, Tesla. Tài sản công bố tạm thôi là hơn 8 tỷ euro, chưa kể những khoản khó nói thành lời. Và rồi, năm 2021, Vatican lên sóng thông báo thâm hụt 80 triệu euro. Ôi giáo hội đang gặp khó, anh em tín đồ ơi, xin ủng hộ Peter S. Benz để giúp đỡ giáo hoàng vượt đại hạn. Ủa? Nhưng, năm đến 2023, IOR, tức là ngân hàng của Chúa, vẫn báo lợi nhuận khủng 33,2 triệu USD, trong lúc cả thế giới còn loay hoay với hậu Covid. Câu hỏi đặt ra, vậy thâm hụt là do đâu? Tiền chảy đi đâu? Có phải vàng thánh đang bị rửa sạch theo cách thần thánh nhất? Bắt đầu thấy mùi tiền bẩn gì không vậy? Và anh chị em yên tâm, chúng ta chỉ mới xé lớp vỏ đầu tiên của củ hành Vatican thôi. Drama mới chỉ khai vị. Bán chủ trên thiên đường, chiêu ân xá. Chào quý anh chị em mê tâm linh học. Trước khi Elon Musk bán vé lên sao Hỏa, thì Vatican đã bán vé lên thiên đàng từ rất nhiều đời trước rồi. Và xin nhấn mạnh, không cần tên lửa, chỉ cần tiền mặt. Mọi người tưởng giáo hội Công giáo thời Trung Cổ chỉ lo cầu nguyện thôi à? Sai rồi nhé. Đầu tiên, phải hiểu rõ là
Giáo hội Công giáo thời Trung Cổ không chỉ là tôn giáo, mà là siêu cường toàn cầu, bá đạo hơn cả đế quốc La Mã. Sau khi hoàng đế Constantine phê chuẩn Kitô giáo làm quốc giáo, năm 313 qua sắc lệnh Milan, các giáo hoàng là vua của Vatican, đồng thời cũng là lãnh đạo tối cao của giáo hội Công giáo tại Ý. Nghĩa là mấy ông ấy vừa nắm chìa khóa lên trời, vừa chơi quyền lực chính trị ở hạ giới như đại ca xã hội đen có chống lưng từ Chúa. Giáo hoàng không chỉ là vua, mà còn tự xưng Chúa chọn tôi để trị vì cả thế giới. Giáo hội bắt đầu tích lũy tài sản từ đất đai, vàng bạc và quyền lực chính trị. Đến thế kỷ 8, vua Bourbon chơi lớn, tặng cả cục đất qua tặng đất của Bourbon-S Donation năm 756, biến Vatican thành đại gia bất động sản với 15.000 dặm vuông đất Ý mà không phải gánh thuế nhà đất. Nhưng drama bắt đầu khi tiền cạn. Vì sao hả? Vấn đề là càng giàu lại càng khát tiền. Các giáo hoàng lúc này tiêu như đại gia Dubai, xây nhà thờ, đắp vòm, tuyển họa sĩ, nuôi lính, đánh Hồi giáo, đánh nhau với vương quốc lân cận để duy trì quyền lực, quân đội và các công trình tôn giáo. Mỗi bức tranh thiên thần là một thỏi vàng bay màu. Tuy nhiên, giáo hội không có hệ thống thuế hiệu quả như các vương quốc, nên phải tìm cách huy động vốn từ tín đồ. Có một vấn đề, giáo hoàng đã thu hết thuế ở lãnh thổ giáo hoàng, đã tính phí thương mại, bán sạch nông sản trong vùng mà tiền thì vẫn thiếu. Không có ngành thuế, phải nghĩ ra cái mồi câu tài chính tâm linh. Thế là Vatican nghĩ ra chiêu bá đạo, ân xá, vé lên thiên đàng, trả bằng tiền mặt. Ban đầu thì nhẹ nhàng lắm. Từ hồi thế kỷ 3, các tín đồ phạm tội lỗi, không sao. Giáo hội cho phép sám hối bằng cách thực hiện các hành động như cầu nguyện, ăn chay, đi hành hương là được tha thứ. Khái niệm này đã có từ thời Kitô giáo sơ khai. Nhưng hành xác thế này thì mệt quá, khắc nghiệt và mất thời gian, ai mà chịu nổi. Dân thì lười, giáo hội thì thiếu tiền. Thế là bộ não marketing thánh thần của Vatican bừng sáng. Sám hối à, vất vả quá, nạp tiền đi, tụi tôi xóa tội cho. Năm 517, hội đồng Iber bật đèn xanh, đóng tiền là giảm án. Đến thế kỷ 10, quyên góp, hành hương cũng được công nhận là cách xóa tội. Và bơm, năm 1095, giáo hoàng Urban II tung cú sốc đỉnh cao. Ai đi thập tự chinh, tha sạch tội luôn. Không đi được, thì đóng tiền là vẫn được tha, vẫn được lên thiên đàng. Địa ngục hả? Chỉ là thứ dành cho người không đủ ngân sách. Đó là lúc ý tưởng về luyện ngục, nơi linh hồn được thanh tẩy trước khi lên thiên đàng, trở nên phổ biến trong thần học Công giáo và được đẩy lên marketing cấp độ thiên tài. Tín đồ sợ thí mồ luôn, làm dân chúng sợ xanh mặt, chết rồi mà vẫn bị tra tấn á. Còn Vatican thì ngồi đếm tiền như mở tiệm vàng. Nhưng chưa hết, bước sang thế kỷ 13, khoảng năm 1230, các nhà thần học Hugh of St. Church, Thomas Aquinas, Albertus Magnus phát minh ra khái niệm kho công đức, Treasure of Merit. Chúa và các thánh có công đức dư thừa, giáo hội giữ, ai cần thì chuyển khoản là chia. Một loại quỹ công đức siêu linh thiêng, dùng mãi không hết, không thua gì phép in tiền. Nước nào in tiền thì bị chửi phá giá, còn Vatican in, vé lên thiên đàng thì lại được tung hô. Nghe kỳ ha, nhưng thời đó, dân chúng sợ luyện ngục hơn cả xếp nợ lương. Giáo sĩ như Johann Tedjo từng hét lên khi đồng xu trong rương vang lên, linh hồn từ luyện ngục bay ra. Giáo hội biến đức tin thành một sản phẩm dễ mua. Mặc dù giáo hội không chính thức phê duyệt việc bán ân xá, các lạm dụng đã xảy ra, đặc biệt vào thế kỷ 15 đến 16. Và một chất xúc tác khác cũng rất quan trọng là vào thời Trung Cổ, xã hội châu Âu bắt đầu phát triển kinh tế tiền tệ với các thương nhân và tầng lớp trung lưu xuất hiện. Giáo hội nhận thấy tiềm năng khai thác nhóm này, biến việc sám hối từ hành động như hành hương thành giao dịch tài chính. Hành hương cực thân, còn phải bận bán hàng. Giải pháp, đóng tiền, vẫn được tha. Điều này dẫn đến việc chính thức hóa ân xá vào thế kỷ 11, khi giáo hoàng bắt đầu cấp giấy chứng nhận tha thứ tội lỗi đổi lấy tiền hoặc tài sản. Và thế là siêu ý tưởng bán ân xá ra đời. Bạn có tội, không sao, hãy đóng tiền, lỗi lầm sẽ được xóa sổ, linh hồn được cấp quyền vào thẳng thiên đường như vé business class. Một chứng chỉ ân xá được cấp sau khi bạn đóng tiền. Bạn, người thân, thậm chí người đã chết cũng được giảm án nơi luyện ngục, Purgatory. Mua vé cho người đã chết về trời sao, nghĩa là chết rồi vẫn còn,
Tajit doanh thu. Một tờ giấy, một con dấu, vài lời chúc, bom, mày có vé business class lên thiên đàng, mua cho cả người chết nữa, kiểu ông nội mày lên trời, yên tâm. Amazon mà có dịch vụ này chắc phá đảo rồi. Hả? Tiền thu về đi đâu? Đi thẳng về Rome, xây cung thánh đường Thánh Phêrô, nhà thờ to nhất hành tinh, dự án bất động sản tâm linh đắt đỏ nhất nhân loại. Trả lương cho các họa sĩ, kiến trúc sư, các nghệ sĩ thiên tài như Michelangelo, Raphael, có thể gọi là content creator 5 sao thời Trung Cổ. Và chắc chắn không thể thiếu tiệc tùng thâu đêm của đám giáo sĩ quý tộc trong giáo hội. Thánh thần đâu chưa thấy, chứ rượu vang Pháp thì uống hết mấy hầm. Hả? Nhưng chiêu này lạm dụng kinh quá. Dù ban đầu mang tính tâm linh, ân xá nhanh chóng bị lạm dụng. Giáo sĩ bán ân xá cho cả tội chưa phạm, indulgence for future sins, và các nhà quý tộc dùng tiền để mua đặc quyền. Giáo sĩ bán cả tội chưa phạm, kiểu muốn ngoại tình tuần sau, đưa tiền đây. Năm 1392, giáo hoàng Boniface IX đã phải lên án mấy giáo sĩ tự ý bán ân xá và phải quát rằng mấy ông bán ân xá bậy bạ, dừng lại đi. Và thế lại đến lúc drama nổ tung. Năm 1517, giáo hoàng Leo X tiếp tục bán ân xá rầm rộ để hoàn thiện thánh đường Thánh Phêrô. Hành vi này bị chỉ trích là tham nhũng, gây phẫn nộ cho Martin Luther, một tu sĩ người Đức nổi điên lên vì thấy niềm tin bị bán như rau ngoài chợ. Ông dán thẳng 95 luận đề lên cửa nhà thờ. Ông khịa thẳng, nếu thiên đường mà mua được bằng tiền, thì địa ngục chắc chắn là nơi dành cho người nghèo. Trích từ cuốn Thánh ngôn khịa học, chương 16, câu 9. Quả bom tinh thần phát nổ, dẫn đến phong trào cải cách Tin lành, chia đôi Thiên Chúa giáo, làm rạn nứt Vatican và rúng động cả châu Âu. Ân xá, một ý tưởng kinh doanh thiên tài, nhưng cái giá phải trả là cả đế chế tôn giáo vĩ đại rạn nứt. Đến năm 1567, giáo hoàng Pius V cấm bán ân xá trực tiếp vì gây chia rẽ. Nhưng tư duy kinh doanh đức tin vẫn âm thầm và tồn tại, ảnh hưởng đến các hoạt động tài chính sau này, như Peter S. Benz, quỹ quyên góp toàn cầu của Vatican với hơn 1,4 tỷ khách hàng trung thành. Hiện nay, các bài đăng trên các trang mạng xã hội gần đây cho thấy tranh cãi vẫn tiếp diễn, với một số người cho rằng giáo hội chưa bao giờ chính thức bán ân xá. Điều này cho thấy chiêu bài ân xá vẫn là một chủ đề nhạy cảm, phản ánh sự phức tạp trong lịch sử tài chính của Vatican. Ân xá, chiêu trò marketing vĩ đại nhất lịch sử tôn giáo. Biến nỗi sợ thành sản phẩm, biến đức tin thành doanh thu. Và dù thế giới đổi thay, Vatican vẫn luôn biết cách giữ chỗ trên thiên đàng cho những ai biết nộp tiền đúng hạn. Tóm lại, ân xá có thể đã biến mất, nhưng tinh thần của nó vẫn sống trong những lời kêu gọi quyên góp của Vatican. Vậy Vatican có dừng lại không sau scandal bán chỗ trên thiên đàng? Không, họ chỉ đổi chiến lược, từ bán giấy tờ sang bán hình ảnh, ảnh hưởng và sự sùng kính chính trị. Và thế là chúng ta bước sang kỷ nguyên của mafia, ngân hàng và những cái chết mờ ám. Hành trình vào bóng tối, lịch sử đen tối của giáo hội. 1. Giới quý tộc đen, thế lực ngầm bên trong Vatican. Nè các anh chị em, mọi người có nghe tới giới quý tộc đen chưa? Ngầu hơn cả mafia trong phim luôn đấy. Mấy ông tưởng giáo hoàng là người quyền lực nhất Vatican à? Xin lỗi, sai rồi. Thực tế thì giáo hoàng chỉ là chủ tịch danh nghĩa thôi, còn CEO thực sự của đế chế linh thiêng này là một hội kín bí ẩn, giới quý tộc đen. Quý tộc đen là ai? Không phải hoàng tộc Dracula, cũng không phải mấy ông pháp sư hắc ám, mà là những gia tộc quyền quý châu Âu từng thao túng giáo hội trong bóng tối suốt hàng thế kỷ. Từ thời Trung Cổ, họ là các gia tộc siêu giàu, siêu ngầm và siêu thân giáo hoàng, như Orsini, kẻ thao túng Hồng Y đoàn; Colonna, nhà đẻ ra giáo hoàng Martin V; Massimo Pallavicini, đế chế tài chính; Medici, ngân hàng quyền lực nhất châu Âu thế kỷ 15. Và tất nhiên, nhà Borgia, gia tộc sát thủ trứ danh, trùm drama, trùm đầu độc, trùm mua chức giáo hoàng. Họ không đơn thuần là tín đồ, mà là người tài trợ, cố vấn, bảo kê và đôi khi thay mặt Chúa giải quyết vấn đề. Từ năm 756, khi nhà nước giáo hoàng còn bá chủ nước Ý, mấy gia đình này đã là bảo kê cho Vatican, làm cố vấn, tài trợ, thậm chí đẻ ra giáo hoàng.
Nhà Colonna sản sinh giáo hoàng Maen V, còn Borgia thì có Alexander VI, ông hoàng tai tiếng với tiệc tùng và gái gú. Họ đã làm gì? Họ từng nắm giữ chức vụ cao cấp trong giáo hội, hồng y, tổng giám mục, thủ quỹ và cả giáo hoàng. Họ chính là kẻ bảo kê cấp cao nhất cho quyền lực Vatican. Vatican muốn thao túng chính trị Ý. Quý tộc đen bật đèn xanh. Giáo hoàng bị phản đối. Quý tộc đen xuất hiện bảo vệ ngai vàng. Có nội bộ cần thanh lọc. Quý tộc đen xử lý êm đẹp. Họ chính là hệ thống bảo vệ quyền lực thâm sâu nhất, vừa là người bảo kê, vừa là người thu lợi. Họ mặc đồ đen, nhưng không phải để dự tang lễ, mà để thể hiện quyền lực bóng tối. Và đặc biệt, họ không cần niềm tin, họ có quyền lực. Họ thao túng như thế nào? Sau Hiệp ước Lateran năm 1929, khi Vatican mất quyền lực thế tục và trở thành một quốc gia nhỏ bé như bây giờ, giới quý tộc trung thành với giáo hoàng hơn là với nước Ý thống nhất được gọi là quý tộc đen, vì họ mặc áo đen để phản đối sự thống nhất đất nước. Họ trở thành chính quyền trong bóng tối, cầu nối giữa Vatican và thế giới tài chính, ngân hàng, chính trị quốc tế. Giáo hoàng là người được Chúa chọn. Có thể đúng, nhưng trước đó phải được giới quý tộc gật đầu cái đã. Họ không chỉ kiểm soát tài chính mà còn định hình chính sách, chọn giáo hoàng và âm thầm điều hành doanh nghiệp linh thiêng này. Hai, vụ lạm dụng tình dục trẻ em, vết nhơ không thể xóa. Hàng ngàn vụ bê bối lạm dụng tình dục trẻ em đã bị phanh phui ở Mỹ, Úc, Ireland, Đức, Pháp. Đây không còn là scandal, mà là một tội ác có hệ thống, có tổ chức và được bảo kê cấp cao. Con số không thể làm ngơ. Hơn 330.000 trẻ em bị lạm dụng ở Pháp trong vòng 70 năm, báo cáo của Ủy ban Sauve năm 2021. 6.000 nạn nhân ở Úc bị lạm dụng bởi hơn 1.800 linh mục, Ủy ban Hoàng gia Úc năm 2017. Tại Mỹ, từ năm 1950 đến năm 2020, hơn 4.300 linh mục bị cáo buộc lạm dụng tình dục, theo báo cáo của Hội đồng Giám mục Công giáo Hoa Kỳ. Ở Ireland, nhiều tu viện từng là trại tra tấn trẻ em, với tra tấn thể xác, lạm dụng tình dục và chôn xác trong sân nhà thờ. Nhưng số thực tế có thể gấp đôi. Vatican làm gì? Im lặng. Cơ chế bao che tinh vi. Phạm tội không bị xử, chỉ bị thuyên chuyển sang giáo xứ khác. Nạn nhân bị ép im lặng bằng tiền hoặc đe dọa bằng đức tin. Giáo hoàng từng giữ im lặng, không công bố danh sách linh mục phạm tội. Dưới thời giáo hoàng Benedict XVI, một số động thái xử lý bắt đầu xuất hiện, nhưng chỉ mang tính đối phó như xin lỗi nhẹ nhàng. Giáo hoàng Francis từng tuyên bố sẽ làm sạch giáo hội, nhưng nhiều nạn nhân cho rằng ông nói mạnh hơn làm. Đến 2025 vẫn chưa công khai danh sách thủ phạm. Những vụ việc chấn động. Trường nội trú Mount Castle ở Canada, nhiều học sinh bị xâm hại, dẫn đến tự tử. Vatican bị cáo buộc giúp các linh mục trốn khỏi luật pháp Canada. Quỹ từ thiện của Đức Hồng Y Theodore McCarthy ở Mỹ bị phát hiện vừa nhận tiền từ Vatican, vừa lạm dụng trẻ vị thành niên, nhưng được bảo vệ suốt 40 năm. Năm 2002, Boston Globe tung bom, 87 linh mục ở Boston lạm dụng hơn 1.000 trẻ em từ thập niên 1960. Linh mục John Sorgan, một mình phá hoại hơn 130 đứa trẻ, bị giáo hội che đậy, chỉ chuyển từ giáo xứ này sang giáo xứ khác. Báo cáo Pennsylvania 2018 còn sốc hơn, 300 linh mục lạm dụng hơn 1.000 nạn nhân, với tài liệu nội bộ bị Vatican giấu kín. Sở mật của Vatican, nhiều tài liệu điều tra bị giữ kín, không chuyển sang cơ quan dân sự. Ba, scandal tài chính tiền bẩn, rửa tiền và mafia. Tiền là máu nuôi cơ thể Vatican, và máu ấy không sạch. Theo cuốn God is Banker, Gerald Bosner, quý tộc đen còn là phù thủy tài chính, giúp Vatican rửa tiền bẩn. Ngân hàng Vatican, IOR, từng rửa tiền cho mafia Ý qua các tài khoản offshore tại Thụy Sĩ và Bahamas.
Scandal Banco Ambrosiano 1982. IOR bị cáo buộc rửa tiền cho mafia qua công ty bình phong ở Bahamas, lỗ 1,3 tỷ USD. Tổng giám mục Paul Marcinkus, người đứng đầu IOR, bị nghi dính líu làm ăn với mafia. Vatican tự nguyện trả 244 triệu USD để dàn xếp và không nhận tội. Ai đứng sau hả? Tài khoản offshore có dấu vết nhà Colonna. Vụ đầu tư bất động sản ở London 2014 đến 2018. Vatican đầu tư 350 triệu euro vào một tòa nhà ở London. Kết quả, lỗ 140 triệu euro. Một công ty bình phong của nhà Pallavicini ở Geneva bị nghi nhận hoa hồng hộ cả triệu đô. Một bức thư rò rỉ tiết lộ: ngài Pallavicini, Becciu biết quá nhiều, phải xử lý. Đức Hồng Y Becciu bị kết án tù vì tham ô và lừa đảo. Kết quả phát hiện ra rằng các giao dịch này liên quan đến những người bạn của Francis, khiến nỗ lực cải cách của giáo hoàng Francis trở thành trò cười lúc bấy giờ. Bây giờ quyền lực còn ở đâu? Bạn không thấy họ. Nhưng họ vẫn ở đó, tham gia hội nghị bí mật của Vatican, xuất hiện trong danh sách nhà đầu tư các quỹ ở Geneva, London, Dubai, tài trợ các dự án công nghệ ở Silicon Valley. Họ không lên báo, không có chức danh, nhưng lại có ghế không chính thức trong việc chọn giáo hoàng mới. Có người nói giáo hoàng là người được Chúa chọn, nhưng đôi khi là người được quý tộc đen phê duyệt trước. Ngày nay, quý tộc đen vẫn lộng hành, từ bất động sản London đến quỹ công nghệ ở Silicon Valley. Họ dùng công ty bình phong ở Dubai, Bahamas để che giấu dòng tiền. Mấy ông giờ vẫn nghĩ đây là phim gián điệp hả? Không, đây là Vatican, đế chế bóng tối thực thụ. Họ không cần mặc áo choàng trắng, họ không cần giảng đạo, họ không cần lòng tin, chỉ cần quyền lực và tiền. Và trong bóng tối của Vatican, những kẻ quyền lực nhất không bao giờ xuất hiện trước công chúng. Vậy tiền từ đâu đổ vào Vatican và được rửa sạch như thế nào? Xin mời các anh chị em bước vào thế giới ngầm mang tên ngân hàng của Chúa, nơi mafia, tiền và xác chết có thể chung một cát sắt. Ngân hàng của Chúa biến tiền tội phạm thành tiền thánh thiện. Khi mấy ông bà anh chị em gửi tiền vào ngân hàng bình thường thì chúng ta được lãi. Còn khi gửi tiền vào ngân hàng Vatican thì sao hả? Thì anh chị em chúng ta được vào danh sách theo dõi của thế giới ngầm. Hả? Họ gọi nơi này là ngân hàng của quyền lực bóng tối. Anh em sẵn sàng chưa? Chuẩn bị nổ não với bộ sưu tập scandal đen tối nhất lịch sử Vatican với tôi nào. Ngân hàng Vatican là gì? Tên chính thức: Viện Công vụ Tôn giáo, Institute for the Works of Religion, IOR. Nhưng giới tài chính toàn cầu gọi nó bằng cái tên dân dã hơn: Ngân hàng của Chúa, nơi những con chiên ngoan đạo vô tình tài trợ cho các phi vụ kinh hoàng. Thành lập năm 1942, đây là ngân hàng chính thức của Vatican, quản lý tài sản cho giáo hội và các tổ chức công giáo toàn cầu. Mục tiêu công khai: hỗ trợ công việc tôn giáo trên toàn cầu. Scandal số 1: Mafia và Vatican, bộ đôi rửa tiền hoàn hảo. Mafia thì cần rửa tiền, Vatican thì không bị kiểm soát. Kết quả, một cặp đôi trời đánh nhưng hợp rơ. Vì Vatican là quốc gia độc lập nên luật chống rửa tiền của Ý không áp dụng được. Các băng đảng từ Sicilia, Calabria, thậm chí trùm ma túy Nam Mỹ đều bị cáo buộc đã gửi tiền vào đây để tẩy trắng. Một phần tiền rửa sạch xong sẽ được dùng cho hoạt động từ thiện, rồi quay vòng như chưa có gì xảy ra. Một vòng luẩn quẩn, đạo đức, mafia, tiền tươi cứ thế quay đều. Thập niên 1970 đến 1980, ngân hàng Vatican bị nghi hoạt động như ngân hàng offshore, ẩn dòng tiền, hỗ trợ tài khoản bóng tối cho chính trị gia và tội phạm có tổ chức. Ngân hàng này bị cáo buộc rửa hàng trăm triệu đô cho mafia Ý, đặc biệt là băng Banda della Magliana, nhóm tội phạm khét tiếng ở Rome. Và ai là tay môi giới máu mặt nhất cho những phi vụ rửa tiền này? Roberto Canvi, người được mệnh danh là Banker of God, chủ tịch ngân hàng Ambrosiano, có quan hệ mật thiết với Vatican.
Scandal số 2, chiếc két vàng Nagy, khi Vatican trở thành ngân hàng của quỹ. Vatican, nơi được gọi là trái tim tinh thần của nhân loại, nơi giảng dạy lòng vị tha, nhưng lại có dấu hiệu cất giấu vàng của những kẻ tàn sát hàng triệu người. Vậy câu hỏi là, Vatican có hậu thuẫn cho phát xít không? Hay chỉ là giữ hộ vàng máu với hoa hồng? Câu chuyện bắt đầu sau Thế chiến II. Châu Âu tan hoang, thành phố đổ nát, triệu người chết. Nhưng giữa tàn tích ấy, có một nơi vẫn lặng lẽ, phát tài. Không phải phố Wall, mà là Vatican. Theo nhiều tài liệu giải mật sau này, ngân hàng Vatican, IOR, bị cáo buộc đã cất giữ vàng Nagy, cướp từ người Do Thái, Romani và các nạn nhân ở châu Âu. Nhận tiền máu từ chế độ Ustasi, nhóm phát xít Croatia đã gây ra những vụ thảm sát rùng rợn tại Balkan. Hỗ trợ mạng lưới Red Lines giúp các tội phạm chiến tranh trốn sang Nam Mỹ đổi lấy vàng. Những bằng chứng rợn người. Báo cáo Bigelow năm 1946, Vatican bị nghi giữ tới 350 triệu franc Thụy Sĩ bằng vàng Nagy. Một phần được Vatican cất trong hệ thống tài chính của mình. Phần khác được tuồn qua Tây Ban Nha, Thụy Sĩ, Argentina, thiên đường cho phát xít lẫn trốn. Tài liệu giải mật Mỹ năm 1997, Vatican bị cáo buộc giữ hộ 200 triệu franc vàng, 1.5 tỷ USD hiện nay cho Ustasi, chế độ phát xít từng thực hiện diệt chủng tại Balkan. Các linh mục và hồng y cấp cao thậm chí giúp Ante Pavelic, lãnh đạo tội ác này, trốn thoát qua đường tu viện. Sách God Bankers của Gerald Bosner vạch trần ngân hàng Vatican dưới thời giáo hoàng Pius XII nhận tiền và vàng mà không cần biết nguồn gốc, đóng vai rửa tiền thánh thiện cho kẻ sát nhân thời chiến. Vatican nói gì? Họ phủ nhận tất cả, gọi đó là từ thiện cho người tị nạn. Còn các đơn kiện tại Mỹ thì sao? Tòa bác vì thiếu bằng chứng trực tiếp. Nhưng câu hỏi vẫn lơ lửng như mùi máu chưa khô. Tại sao tài khoản IOR lại phình to ngay giữa thời chiến? Ai đã dàn xếp những chuyến tàu vàng bí ẩn đó? Và tại sao Vatican chưa bao giờ giải thích được đống vàng kia đang ở đâu? Vàng có thể tan chảy, nhưng tội ác thì không. Trong khi hàng triệu người chết thảm vì diệt chủng, thì ngân hàng của Chúa lại được nghi ngờ trở thành két sắt rửa tiền cho kẻ thù của nhân loại. Và cái đáng sợ hơn cả là chính sự im lặng của Vatican suốt hàng thập kỷ qua mới là lời thú tội không lời khủng khiếp nhất. Scandal số 3, cái chết lạ lùng của chúa tể ngân hàng Roberto Canvi. Năm 1982, ngân hàng Banco Ambrosiano sụp đổ, mất trắng 1,3 tỷ USD. IOR bị nghi rửa tiền cho mafia Banda de la Magliana qua các công ty bình phong ở Bahamas. Vatican phải chi 244 triệu USD để dàn xếp, nhưng drama chưa dừng. Người đứng đầu IOR lúc đó là Tổng giám mục Paul Marcinkus, bị gọi là kẻ môi giới bóng tối vì có liên hệ với mafia Ý và nhóm bí mật B2 Ông bị gửi thư đe dọa: ngưng đào bới, nếu không mày sẽ giống Canvi. Chúa có thể tha tội, nhưng ngân hàng Vatican thì không xóa nợ. Và đúng thật, Roberto Canvi, chủ tịch Banco Ambrosiano, bị phát hiện treo cổ dưới cầu Blackfriars ở London, trong túi có tiền mặt, đá và tài liệu mật, một cách chết rất tình cờ với phong cách mafia Ý. Trước đó, ông này bị phát hiện biển thủ hơn 1,3 tỷ USD có liên hệ với mafia, băng B2 và ngân hàng Vatican. Điều tra sau đó, tịch ngóm, Vatican từ chối mọi liên quan. Tự tử sao? Không, cảnh sát ban đầu nói tự tử, nhưng sau đó bị lật lại, đây là một vụ thanh trừng. Điều tra năm 2002 xác nhận bị ám sát theo kiểu mafia để bịt miệng. Ai đứng sau hả? Giới quý tộc đen như dòng họ Pallavicini và mạng lưới rửa tiền chạy qua Thụy Sĩ, Vatican và mafia Ý. Nhưng đến nay thì cái chết của ông vẫn còn là bí ẩn. Vì Canvi biết quá nhiều bí mật về dòng tiền bẩn giữa mafia, Vatican và các hội kính. Từ đó, thiên hạ truyền nhau biệt danh: nhà thờ thánh thần ở trên, sòng bài của quỷ dữ ở dưới. Có những cáo buộc về việc Vatican giúp rửa tiền cho các mạng lưới tội phạm,
nhưng luôn được bảo vệ bằng lá chắn miễn trừ ngoại giao và bí mật tôn giáo. Và lớp vỏ bọc quyền lực nhất, đó là sự thánh thiện. Scandal số 4, vụ mất tích ám ảnh Emanuela Orlandi. Và đây là phần đen tối và ám ảnh nhất. Năm 1983, Emanuela Orlandi, cô bé 15 tuổi là con gái của nhân viên Vatican, rời Vatican đi học nhạc ở Rome và đột ngột mất tích không dấu vết. Gia đình tìm kiếm, truyền thông điên đảo, quốc tế dậy sóng. Giáo hoàng John Paul II đích thân kêu gọi điều tra, nhưng không ai trả lời, và Vatican cũng im lặng, không một lời giải thích. Suốt hơn 40 năm nay, sự thật vẫn chìm trong bóng tối. Các giả thuyết nổi lên. Emanuela bị bắt cóc làm con tin để ép Vatican trả nợ mafia. Cô bé là nạn nhân trong mạng lưới ấu dâm có liên quan đến một số nhân vật cấp cao trong giáo hội. Dính líu tới CIA, Hội Tam Điểm, mafia và ngân hàng Vatican. Manh mối hot nhất: Mafia Banda della Magliana bắt cóc Emanuela để ép Vatican trả nợ từ Banco Ambrosiano. Sabrina Minardi, tình nhân trùm mafia Enrico Gebedis, khai thấy Emanuela bị giam, rồi bị đưa lên xe Mercedes biển Vatican và rồi mất tích vĩnh viễn. Có người thậm chí còn tin rằng xác cô được chôn ngay bên dưới một ngôi mộ trong Vatican. Rùng rợn hơn là, vào năm 2019, Vatican đồng ý mở 2 ngôi mộ nghi vấn nhưng bên trong trống rỗng. Không xương, không xác, không lời giải, chỉ có bóng tối và im lặng kéo dài từ vĩnh hằng. Năm 2023, Netflix ra mắt phim tài liệu Vatican Girl làm bùng nổ lại vụ việc, đặt câu hỏi: phải chăng Vatican biết sự thật nhưng che giấu? Còn sốc hơn, trong phim tiết lộ, Emanuela từng kể bị một người gần gũi giáo hoàng quấy rối trong Vatican Garden. Cô biết bí mật động trời nên bị xử lý để bảo vệ tòa thánh. Và tới năm 2024, tòa thánh chính thức bị yêu cầu mở lại hồ sơ vụ án. Nhưng mọi thứ vẫn là một màn sương mù dày đặc. Công tố viên Vatican xác nhận có hồ sơ mật nhưng không công bố. Quý tộc đen, hồng y hay mafia đứng sau hả? Pietro Orlandi, anh trai Emanuela, hét lên: Vatican biết hết, nhưng họ giấu. Scandal số 5, CEO bị đá bay vì quá trung thực, Ettore Tedeschi. Bạn nghĩ Vatican sa thải ai? Những kẻ tham nhũng à? Nhầm rồi, họ đá bay người quá trung thực. Năm 2009, Ettore Tedeschi, một chuyên gia tài chính danh tiếng, từng làm cho ngân hàng Santander, được bổ nhiệm làm chủ tịch ngân hàng Vatican, IOR. Nhiệm vụ chính, làm sạch ngân hàng này khỏi các giao dịch mờ ám, rửa tiền và tẩy rửa tiếng xấu lâu năm. Nhưng ông lại làm quá tốt. Ông đòi công khai hóa, tăng tính minh bạch và dám điều tra những khoản tiền bất thường. Kết quả, năm 2010, chính quyền Ý đã mở cuộc điều tra rửa tiền vào ngân hàng Vatican, tịch thu 23 triệu euro vì các giao dịch đáng ngờ bị cáo buộc vi phạm luật chống rửa tiền. Vatican bày tỏ sự bối rối và kinh ngạc trước cuộc điều tra vụ việc đã tăng cường giám sát các hoạt động của ngân hàng, mặc dù không có cáo buộc nào được đưa ra. Sự cố này đã nêu bật những thách thức mà những người cải cách phải đối mặt trong hệ thống tài chính mờ ám của Vatican. Tháng 5 năm 2012, ông đột ngột bị sa thải bởi Hội đồng Giám sát của Vatican với lý do không thực hiện đầy đủ nhiệm vụ và sự suy yếu trong quản lý. Một bản ghi nhớ nội bộ nêu bật những lo ngại về sự vắng mặt của ông trong vai trò lãnh đạo và mối quan hệ căng thẳng với các nhân viên cấp cao. Họ còn tung tin rằng ông mất trí, hành xử kỳ lạ và không phù hợp với văn hóa của Vatican. Chà, rõ ràng là ở Vatican, trung thực không phải một đức tính mà là một tội lỗi. Và nếu bạn định chạm vào ổ rắn thì đừng bất ngờ khi bị cắn. Gotti Tedeschi sau đó nói thẳng: tôi bị loại bỏ vì tôi muốn phơi bày sự thật. Tôi không phục vụ các mục tiêu ngầm. Tedeschi tuyên bố việc ông bị cách chức là do ông thúc đẩy sự minh bạch. Điều này đã gặp phải sự phản đối trong giới tài chính của Vatican. Đến FBI và Europol cũng từng nghi ngờ Vatican sử dụng IOR như một trung tâm rửa tiền xuyên quốc gia. Nhưng đừng lo, không ai bị truy tố. Cái gì xảy ra trong Vatican
thì mãi mãi ở lại trong bóng tối. Scandal số 6. Các giáo hoàng từng bị ám sát, đầu độc và biến mất bí ẩn. Thiên Chúa gọi họ về, nhưng có vẻ người gọi hơi sớm và có mùi thuốc độc trong lời mời. Trong suốt hơn 2.000 năm tồn tại, Tòa Thánh Vatican, nơi linh thiêng nhất thế giới, nhưng cũng là mộ chôn của nhiều giáo hoàng. Giáo hoàng bị đầu độc, không phải một, mà là hàng chục người. 1. John Paul I, vị giáo hoàng chớp nhoáng 33 ngày. Năm 1978, ông chỉ mới ngồi lên ngai được 33 ngày thì đi gặp Chúa. Lý do chính thức là đột quỵ. Nhưng nghe nè, đừng ngây thơ đến thế. John Paul I là người đầu tiên dám đụng vào cái ổ kiến lửa, chuẩn bị cải tổ ngân hàng Vatican, nơi rửa tiền tinh vi hơn cả mafia Ý và thanh trừng một số nhân vật cộng cán. Ông chuẩn bị lôi ra ánh sáng các vụ bê bối của giám mục Marcinkus, Banco Ambrosiano và quý tộc đen. Và rồi, ông uống một tách trà và đi gặp Chúa ngay trong đêm. Kurt Bankers kể John Paul I có sức khỏe tốt, không bệnh tim. Sáng hôm đó, ông được tìm thấy cứng đơ trên giường, giấy tờ biến mất. Tin đồn, nghi bị đầu độc bằng digitalis, chất không để lại dấu vết. Quý tộc đen hay mafia đứng sau không? Không ai dám điều tra, thi thể ổng được ướp xác liền. Không khám nghiệm tử thi, không báo động. Hồ sơ, bốc hơi như linh hồn. Chỉ là một lời thì thầm, ngài đã mệt rồi. Hai. John Paul II, giáo hoàng bị ám sát giữa ban ngày. Năm 1981, giữa quảng trường Thánh Phêrô, giáo hoàng John Paul II bị bắn 4 phát súng bởi Mehmet Ali Agca, sát thủ Thổ Nhĩ Kỳ. Ban đầu hắn bảo tôi làm một mình, sau lại tố KGB và tình báo Bulgaria thuê để bịt miệng vì ông giáo hoàng này chống cộng mạnh tay quá. Năm 1986, tòa án Ý xét xử ra sao hả? Tất cả vô tội vì thiếu bằng chứng. John Paul II sống sót, tha thứ cho kẻ ám sát, nhưng dấu hỏi vẫn lơ lửng. Ai đứng sau? KGB, mafia hay quý tộc đen Vatican muốn gửi tín hiệu đừng chạm vào tụi tao? Đến giờ thì bí ẩn vẫn u ám như sương mù Vatican. Ba. Pius XI, giáo hoàng chuẩn bị nổ tung Mussolini và chết trước bài phát biểu. Năm 1939, giáo hoàng Pius XI chuẩn bị tung ra một bài diễn văn lên án phát xít Mussolini thì đột tử. Trùng hợp nhỉ? Tin đồn là trong đội ngũ bác sĩ lại có mặt Francisco Betazzi, cha của tình nhân Mussolini. Ông giáo hoàng đang khỏe mạnh như vận động viên, từng leo núi, không có bệnh nền nhưng tự nhiên cái lăn ra chết tại giường. Còn bài phát biểu chống phát xít thì sao? Nó biến mất như chưa từng tồn tại. Hồng y Eugen Tisserault nghi có đầu độc, nhưng điều tra thế nào? Xin lỗi, Vatican không có thói quen soi lại quá khứ. Bốn. Gregory VII và John VIII, khi giáo hoàng không chết già mà chết vì chính trị. Gregory VII năm 1073 đến 1085, đụng độ hoàng đế La Mã thần thánh Henry IV, bị lưu đày, sau đó chết bí ẩn nơi đất khách. John VIII năm 872 đến năm 882, theo sách Liber Pontificalis, bị đập đầu bằng búa cho đến chết, một cái chết đậm chất mafia. Vatican hả? Bảo rằng do tai nạn. Dân chúng thì đồn là có bàn tay đen của quyền lực. Từ các hoàng đế, hồng y, đến mafia, tất cả đều luôn rình rập ngai vàng cung thánh Phêrô. 5. Benedict IX, giáo hoàng không chết dù bị đầu độc 3 lần. Nếu Chúa có tài khoản Netflix, chắc Benedict IX, thế kỷ 11, sẽ là bộ phim dài tập yêu thích. Bị đầu độc ít nhất 3 lần, nhưng vẫn không chết. Không biết do sức đề kháng tốt, hay kịch bản Chúa còn đang dang dở. Benedict là một trong những giáo hoàng tai tiếng nhất từng bán cả ngôi vị giáo hoàng, rồi mua lại. Vâng, bán ghế giáo hoàng như bán nhà phố. Thậm chí còn bị đuổi khỏi thành Vatican tới 3 lần. Quý tộc đen thời đó, như dòng Tusculani, có dính líu, muốn khử ổng để kiểm soát tòa thánh. Nhưng ổng cứ sống dai, đúng kiểu nhân vật chính bất tử chính hiệu. 6.
Leo 10 chết vì một bữa ăn thịnh soạn. Giáo hoàng Leo 10 năm 1513 đến 1521, ông Hoàng Phục Hưng chết vì sốt sau một bữa ăn quá thịnh soạn, siêu xa hoa do một người hầu mới vào làm. Ngẫu nhiên hay ai đó có ngửi được mùi âm mưu gì không? Có thể đấy. Nhưng trong thời kỳ đầy âm mưu và nội chiến Vatican, một cái chết sau tiệc luôn khiến người ta nghi ngờ. Ông ăn gì không quan trọng là ai nấu. Giáo hoàng Leo 10 tiêu tiền như nước, bán ân xá và khiến tài chính Vatican khốn đốn. Tin đồn kể lại là độc được bỏ vào rượu vang bởi kẻ thù trong triều đình hoặc quý tộc đen muốn đổi giáo hoàng mới. Tuy không bằng chứng, nhưng cái chết của ổng đúng kiểu Game of Thrones phiên bản tòa thánh. Tóm lại, khi ngai vàng thánh Phêrô là ghế nóng, thì một vài giáo hoàng thì biến mất. Một vài người bị hạ độc kiểu mafia Ý và Vatican thì luôn có chung một lời giải thích, đó là ý Chúa. Nhưng chà, nếu Chúa mà cần phải dùng cyanide hay arsenic thì có vẻ thiên đường hơi thiếu nhẹ đạo đức rồi đấy. Lịch sử Vatican không chỉ có ánh sáng Chúa Trời hay chỉ là nơi cầu nguyện, mà còn là bóng tối quyền lực, ám sát, đầu độc và thủ tiêu. Giáo hoàng nào dám sờ móng vào IOR, mafia hay quý tộc đen, kẻ đó khó sống. Từ súng, chất độc, đến búa, ngai vàng thánh Phêrô lúc nào cũng chảy máu. Hầm Vatican chứa cả xương của thánh sống lẫn bí mật không ai dám mở. Quý tộc đen vẫn lặng lẽ ngồi sau, dàn xếp từ ngai vàng đến mộ chôn. Ngai vàng thánh Phêrô nghe thì linh thiêng, nhưng thực ra là chiếc ghế điện cao cấp, nơi chỉ những ai vừa đủ thần thánh, vừa đủ liều mới dám ngồi. Scandal số 7 bản án Angelo Caloia, một phán quyết lịch sử. Năm 1989, Angelo Caloia, một nhà kinh tế Ý siêu đạo, được giáo hoàng John Paul II kéo về làm sếp IOR từ năm 1989 đến năm 2009 để dọn rác sau lùm xùm của Paul Marcinkus. Nhiệm vụ là làm ngân hàng Vatican trong sạch và khôi phục lại danh tiếng. Nghe hoành tráng ha. Nhưng khoan, tới năm 2021, Caloia bị tống cổ vô tù với bản án gần 9 năm vì tham ô và rửa tiền. Đây là quan chức Vatican cao cấp nhất từng bị kết tội tài chính. Từ năm 2001 đến năm 2008, Caloia cùng hai luật sư Gabriel Liuyo, 97 tuổi và con trai Lamberto Liuyo, 55 tuổi, chơi bẩn thế nào. Họ bán 29 tòa nhà Vatican ở Rome và Milan với giá bèo bọt trên sổ sách, nhưng thực tế thu giá cao hơn, cũng phần chênh lệch khoảng 57 triệu euro, thường bằng tiền mặt. Tiền bẩn này được rửa qua các công ty ma ở Luxembourg và Thụy Sĩ. Caloia chối bay tự xưng là nạn nhân của kẻ khác dàn xếp, nhưng tòa Vatican không tha. Tháng 1 năm 2021, tòa kết án Caloia và Gabriel 8 năm 11 tháng, Lamberto 5 năm 2 tháng. Tòa tịch thu 38 triệu euro từ tài khoản của họ và buộc bồi thường 20 triệu euro cho IOR. Cả ba kêu oan. Caloia đòi kháng cáo nhưng tới 2022, Tòa phúc thẩm Vatican giữ nguyên bản án Reuters năm 2021. Kiểm toán nội bộ do Ernst von Freiberg khởi xướng năm 2013 đã moi ra vụ này với báo cáo từ Promontory Financial Group. Quý tộc đen có liên quan gì không? Có tin đồn họ đứng sau, bảo kê phi vụ để giữ IOR thành máy giặt tiền bẩn. Caloia từng thề đã chữa lành IOR, nhưng hóa ra ổng chỉ chữa lành túi tiền mình. Ngân hàng Vatican, cái gọi là phục vụ Chúa, lại là ổ tham nhũng đội lốt thánh thần. Wow. Từ mafia, vàng Nazi, tới ăn cắp nhà đất, IOR đúng là hầm ma quỷ. Vatican rao giảng đức tin nhưng sau bức tường trắng kia là cỗ máy quyền lực, nơi cả mafia cũng phải quỳ xin rửa tội. Hả? Bí mật không tự lộ, trừ khi tụi mình dám moi. Scandal số 8, thâm hụt ngân sách, kịch bản huy động vốn cứu linh hồn. Dù sở hữu khối tài sản khổng lồ, 5.000 bất động sản chỉ tính riêng ở Ý, nhiều căn miễn thuế vì công việc tôn giáo. Có tòa nhà còn cho Gucci, Prada thuê làm showroom. Có người mỉa mai, tại sao Chúa lại cần nhiều văn phòng hơn cả Starbucks? Ngân hàng Vatican thực chất hoạt động như một quỹ đầu tư mạo hiểm thánh thần, vì không bị ràng buộc bởi bất kỳ chính phủ, pháp luật hay cổ đông nào. Ngoài ra, họ còn sở hữu các bộ sưu tập nghệ thuật vô giá
và cổ phần trong các tập đoàn tài chính toàn cầu. Nhưng Vatican vẫn thường xuyên báo ngân sách thâm hụt, rồi kêu gọi giáo dân toàn cầu được kêu gọi quyên góp để giúp giáo hội tiếp tục vì sứ mệnh của Chúa. Trong khi đó, các hồng y vẫn sống trong dinh thự cẩm thạch, uống rượu Ý chính hãng và đi lại bằng xe do tài xế riêng đưa đón. Năm 2021, Vatican nói ngân sách cạn kiệt, nhưng ngay sau đó lại mua hẳn một khu bất động sản hạng sang ở London. Nghịch lý, giáo hội nghèo nhất nhưng sống sang chảnh nhất. Tài chính mờ ám nhưng luôn luôn kêu gọi hy sinh, cống hiến và từ bỏ của cải vật chất. Họ công bố thâm hụt ngân sách 80 triệu euro, kêu gọi tín đồ quyên góp thêm qua Peter Spence. Nhưng phát hiện ra sự thật là Ngân hàng Vatican, IOR, quản lý 5,9 tỷ USD tài sản khách hàng, kiếm lợi nhuận 33,2 triệu USD trong năm 2023, bất chấp đại dịch Covid-19. Các scandal tài chính liên tiếp bị phanh phui. Ngân hàng vẫn hoạt động chứ? Tất nhiên rồi, dù dính hàng tá scandal, nhưng ngân hàng Vatican vẫn là một pháo đài bất khả xâm phạm, không chịu sự giám sát từ bất kỳ quốc gia nào, không nộp thuế, không minh bạch. Tức là, nó giống một thiên đường trốn thuế được Chúa ban phép lành. Đó không chỉ là nơi giữ tiền, mà còn là nơi giữ bí mật của thiên đường và địa ngục. Họ nói, ở đâu có tiền, ở đó có Chúa. Nhưng với Vatican, có vẻ ở đâu có tiền, ở đó có xác chết và âm mưu. Tất cả đều được bảo vệ bởi lớp áo giáp tối thượng, đức tin. Vatican nơi được gọi là trái tim của niềm tin, nhưng cũng có thể là bộ não của những mạng lưới quyền lực ngầm nhất hành tinh. Trong khi hàng triệu người vẫn cúi đầu cầu nguyện, thì phía sau các bức tường đá trắng ấy có thể là những cuộc chơi mà cả mafia cũng phải rửa tội trước khi tham gia. Còn sự thật sẽ không tự mình hiện ra nếu không ai dám đào bới. Nếu bạn thấy video này thức tỉnh, gắt và mở mang não, hãy like, comment, chia sẻ và đăng ký kênh Nhất Thế Giới, vì chúng ta còn phải vạch trần nhiều hơn nữa. Video hôm nay đến đây là kết thúc. Xin chào và hẹn gặp lại mọi người trong các phần sau ở video tiếp theo.